Bạn sợ nhất là kiểu con trai gì? Mình thì không sợ dai xấu, mình cũng không sợ nghèo, mà mình chỉ sợ con trai bị hôi miệng. Rất nhiều người Việt Nam chúng ta thì không có thói quen chăm sóc răng miệng, mà chỉ nghĩ đơn giản là một ngày đánh răng 2 lần là quá đủ rồi. Đấy cũng là chuyện bình thường thôi, tại vì ở trường lớp thì chúng ta không được dạy điều này. Thường là thế hệ trước như là ông bà, cha mẹ của mình thì cũng không có thói quen này. Thế nên là chúng ta cũng không có luôn. Nó là chuyện bình thường. Và Hana cá là có rất nhiều bạn đang xem video này không có thói quen đi khám răng định kỳ 6 tháng một lần, đúng không? Nó là chuyện bình thường thôi. Hana thì ngày trước cũng như thế, cho đến khi mà Hana có một anh bác sĩ quen là bác sĩ Kiêu ở Medita, Xã Đàn. Và từ ngày mà quen anh đấy thì Hana mới nhận ra được tầm quan trọng của việc chăm sóc răng miệng định kỳ. Vậy tại sao chúng ta lại phải giữ gìn vệ sinh răng miệng nhỉ? Nó rất quan trọng, bởi vì là nó không chỉ đơn thuần là bảo vệ cho chính mình, mà nó còn là tôn trọng người xung quanh nữa. Chúng ta hãy sống là một người lịch sự mọi người nhé. Vậy ngoài việc là chải răng 2 lần một ngày thì các bạn đã biết những cái cách vệ sinh răng miệng nào khác chưa? Chải răng ấy thì ai cũng biết rồi, nhưng mà chải lưỡi thì chưa chắc là ai cũng đã làm đâu nhá. Vi khuẩn ấy nó không chỉ nằm ở trên răng của mình, mà nó nằm ở cả khoang miệng, tức là bao gồm ở cả lưỡi luôn. Thì nếu như mà bạn không chải lưỡi mà bạn chỉ chải răng thôi, thì khi mà các bạn chải răng xong ấy, các bạn ngậm miệng lại thì vi khuẩn nó vẫn bám đầy ra khắp miệng của bạn mà, đúng không? Cái việc chải lưỡi nó sẽ giúp cho các bạn không bị trắng lưỡi và sẽ làm cho lưỡi của các bạn trông hồng hào, sạch sẽ, nhìn ngon miệng hơn. Như kiểu những bạn nào mà bị lưỡi trắng ấy thì chứng tỏ là các bạn ý có rất là nhiều vi khuẩn trong miệng và rất là gây mất thiện cảm khi nói chuyện luôn. Mọi người cứ để ý mà xem. Thế nên là mọi người lưu ý vấn đề này nhá, kiểu nó là một vấn đề rất là nhạy cảm. Sẽ không ai nói thẳng vào bạn là sao lưỡi mày trắng thế cả, mà người ta chỉ kiểu nghĩ trong đầu là con này chắc là mồm hôi. Bạn nên chải lưỡi nhẹ nhàng theo vòng tròn rồi theo chiều dọc. Có những cái bàn chải mà mặt sau của nó ấy, có cái phần lông silicone chuyên để chải lưỡi thì các bạn dùng sẽ rất là tiện và ok. Nhưng mà các bạn chú ý là đừng dùng cái phần lông bàn chải bình thường để chải lưỡi, vì nó có thể làm cho bạn bị đau lưỡi. Và chải mạnh lâu ngày ấy, thì các bạn có thể bị mất cái cảm giác ở lưỡi luôn. Nên là chú ý là không dùng cái lông bàn chải bình thường. Như cái bàn chải Foreo Isa Hybrid mà Na đang dùng ấy, thì đầu lông của nó là làm bằng silicone luôn. Xong rồi nó lại còn có chế độ rung sóng âm T-Sonic, nên rất là hợp với việc trải cả lưỡi luôn. Nó rất là mềm mại và cực kỳ vệ sinh. Thậm chí mình đặt bàn chải lên lưỡi thôi ý, là sóng âm cũng sẽ giúp làm sạch cơ lưỡi rồi. Đánh răng ấy thì chỉ đơn thuần là giúp loại bỏ hết tất cả cái mảng bám ở trên răng và giúp lấy đi hết tất cả thức ăn ở kẽ răng, đúng không? Và nó còn giúp cho hơi thở của chúng ta thơm tho nữa. Nhưng mà cái việc dùng nước súc miệng ấy thì nó giúp loại bỏ tất cả vi khuẩn ra khỏi khoang miệng của mình và giúp lưu giữ cái hơi thở thơm tho đấy trong nhiều giờ, rất lâu luôn. Bạn nên ngậm nước súc miệng trong khoảng 30 giây. Quá lâu hay là quá nhanh thì đều không đúng. Hồi bé thì lúc mà mới dùng thử nước súc miệng thì mình đã nghĩ là mình sẽ không bao giờ dùng lại luôn vì nó cay khủng khiếp. Mọi người có nhớ cái quảng cáo Listerine hồi xưa ấy mà ngậm nước súc miệng vào xong rồi cay quá bị nổ banh mồm không? Đấy, mình có cảm giác cay đúng kiểu bị nổ banh mồm như thế luôn. Nhưng mà không sao, bây giờ thì mình quen rồi. Đấy là hồi xưa hồi mới dùng đâu. Bạn nào mà mới dùng những lần đầu thì có thể chọn những cái loại nào mà không cay. Bởi vì theo Hana ấy, thì cay ấy, nó chỉ là để cảm giác cho cái vị giác của mình ấy nó cảm thấy kiểu cay quá thì nó sạch hơn thôi. Chứ thật ra thì nó không giúp chúng ta kháng khuẩn nhiều hơn đâu. Ví dụ các bạn có thể dùng những loại sau thì nó ít cay hơn này, như là nước súc miệng cho trẻ con, vị dâu, hoặc là những cái loại mà có vị trà xanh như kiểu tea leaf ấy, hoặc là betadine mua ở siêu thị hoặc là hiệu thuốc. Nếu câu trả lời các bạn là có thì please hãy đổi sang dùng chỉ nha khoa nhé. Bởi vì dùng tăm xỉa răng nó không những là có thể gây mất vệ sinh mà còn gây ra các bệnh về níu này, rồi làm thưa kẽ răng ấy, xong rồi làm mòn men răng. Nói chung là không tốt một chút nào cả. Còn dùng chỉ nha khoa thì đương nhiên là rất là tốt rồi. Các bạn nên dùng ngay sau khi các bạn ăn nhé. Tuy nhiên ấy, thì không phải là ai cũng biết dùng chỉ nha khoa đúng cách. Nếu mà các bạn dùng không đúng cách thì có thể làm chảy máu lợi, làm tổn hại đến lợi của mình này,
hoặc là có thể càng đẩy thức ăn vào sâu hơn ở trong kẽ răng. Ở trên thị trường ấy, các siêu thị hoặc là các cửa hàng Guardian chẳng hạn thì có rất là nhiều loại chỉ nha khoa khác nhau. Bạn có thể tha hồ lựa chọn cái loại nào mà bạn thích. Như mình thì hồi đầu mình dùng lại Oral-B, nó là cái loại mà của nước ngoài và theo mình thì là chất lượng nhất. Nhưng mà các loại khác như kiểu của PS, Colgate hoặc là của Guardian thì dùng cũng đều rất là thích. Lúc đầu ấy, khi mà mình mới dùng chỉ nha khoa thì mình không biết cách làm nên là mình đã bị chảy máu rất là nhiều ở kẽ răng luôn. Và mình rất là sợ. Về sau thì mình đã phải lên trên mạng, mình search thông tin, tìm hiểu thêm rồi cũng như là lựa theo cái hình răng của mình ấy để làm sao cho nó hợp lý với cả răng của mình nhất. Thì bây giờ mình biết cách làm rồi. Bạn lấy sợi chỉ dài hẳn ra nhé, chứ đừng tiết kiệm. Xong rồi bạn cầm chắc vào hai đầu, sao cho cái khoảng cách đó ngắn thôi, đủ để có thể kiểm soát ấy và điều khiển sợi chỉ để không bị cứa vào lợi gây chảy máu. Bạn đưa chỉ lên xuống theo cái chiều dọc của răng, nhưng mà đừng có để chỉ chạm vào lợi nhé. Sau đó bạn uốn sợi chỉ sang bên để nó kéo thức ăn ra, giữ nguyên cái tư thế như thế và kéo chỉ xuống. Bạn chú ý là đừng có cầm một đầu sợi chỉ để kéo ra ngoài nhé, vì như thế rất là dễ gây chảy máu lợi. Nếu câu trả lời của bạn là không thì bạn cần phải thay đổi ngay trong năm mới này đi. Bạn hãy nhấc mông lên, chạy ngay ra siêu thị và sắm ngay một con xịt thơm miệng đi, trời ơi. Thời buổi này rồi ý, mà còn để bị hôi miệng khi mà nói chuyện với người khác ý, thì thật sự là quá đáng và bất lịch sự luôn. Mình biết là không phải lúc nào các bạn cũng có thể đánh răng hay là xúc miệng hay là dùng chỉ nha khoa ngay sau khi ăn, bởi vì không phải là lúc nào mình cũng mang cái đấy theo người. Đặc biệt là những cái lúc mà ăn bún chả này, xôi xéo này, bún đậu mắm tôm này, hoặc là bánh cuốn này thì mùi cứ gọi là ý ẹ luôn, khủng khiếp luôn ý. Thế nên là những lúc mà ăn cái món đấy xong là các bạn cần phải chủ động có ngay một con xịt miệng để phòng thân, tránh cái tình trạng là địch đến mà không kịp trở tay. Bởi vì bỗng nhiên lúc đấy bạn ăn xong mà bạn gặp crush hay là bạn có cuộc nói chuyện bất chợt với ai đấy thì làm nào? Nói chung là quân tử phòng thân còn tiểu nhân thì phòng người. Không thể nào ăn xong mà chưa kịp làm gì hết xong rồi miệng hôi lại nói chuyện xong lại lấy tay che che như thế này được. Nhưng tốt nhất là các bạn hãy phòng cho mình một con xịt miệng thơm miệng ngay lập tức để tránh những cái tình huống đáng xấu hổ đấy. Nó sẽ như kiểu một vũ khí tối thượng của loài người văn minh. Ở siêu thị thì có 1 tỷ loại xịt miệng luôn. Cay có, siêu cay cũng có, còn không cay thì hầu như là không có. Bạn có thể chọn loại nào cũng được. Như hôm nay Hana vừa mới ra Guardian và mua được một con xịt miệng vị dâu. Và Hana thấy nó rất là thơm, hơi cay cay và thơm mùi dâu. Lúc xịt thì các bạn nhớ lấy tay che che cái miệng lại nhé. Đừng ngoác ra xịt nhé, trông mất thẩm mỹ lắm. Nếu câu trả lời của bạn là không ấy, thì các bạn cần phải đánh giá lại tầm quan trọng của vấn đề đi khám răng định kỳ 6 tháng một lần. Na thấy là dạo gần đây rất là hot vụ làm răng sứ. Già, trẻ làm, trai hay gái thì cũng làm tất. Nhưng mà có rất là nhiều người ấy, răng thì trắng mà miệng thì hôi. Ôi dồi ôi, nếu các bạn đã quan tâm đến cái việc thẩm mỹ của răng miệng đến như thế thì các bạn cũng nên quan tâm đến cả cái việc hơi thở thơm tho cũng như là sức khỏe sâu bên trong của răng miệng nữa. Còn nếu như các bạn đã nhớ và chăm sóc răng đúng cách rồi nhưng mà vẫn bị hôi miệng thì tức là các bạn đang có vấn đề về răng miệng và cần phải đến bác sĩ nha khoa để xử lý vấn đề. Đừng có để lâu ngày, càng xử lý sớm thì càng tốt. Thế nên là chúng ta mới cần phải đi khám răng 6 tháng một lần. Có rất là nhiều vấn đề có thể xảy ra đối với một người bị hôi miệng. Ví dụ như là các bạn bị sâu răng này, hoặc là bạn nào mà làm răng sứ ấy nhưng mà cái răng ấy do bác sĩ thực hiện thao tác không được tốt thì cái răng ấy với cái lợi ấy, nó bị hở ra một chút thì khi mà ăn thì các bạn có thể bị tích tụ vi khuẩn ở đấy, nó gây ra hôi miệng lâu ngày. Hoặc cũng có thể là do sức đề kháng kém, bạn đang bị ốm thì cũng có thể dẫn đến bị hôi miệng. Nói chung có rất nhiều vấn đề xảy ra đối với một người mà bị hôi miệng nên các bạn cần phải đi khám để nắm được cái điều này càng sớm càng tốt. Nếu như mà các bạn biết và chữa trị phòng tránh nó sớm thì các bạn sẽ không bị tiền mất tật mang. Còn nếu như mà để bệnh kiểu bị nặng rồi ấy, đến lúc đấy thì sẽ ai cũng biết là chữa răng rất là tốn kém đúng không? Có thể trồng răng, cấy răng lại phải mất đến kiểu 20 triệu một cái răng, tốn kém lắm. Đó là tất cả các cách mà Hana đã áp dụng thực tế để có thể tự tin hơn trong giao tiếp cũng như là có một nụ cười tỏa nắng. Mình thấy con gái xinh nhất là khi cười nên là các bạn hãy chú ý chăm sóc răng miệng của mình. Bản thân Hana ấy là cứ mỗi lần mà đi ăn uống xong là Na sẽ vào nhà vệ sinh để vệ sinh răng miệng rồi rửa tay các kiểu. Nên là nhiều người nhìn Na ấy, xong rồi cứ cười Na ấy, bảo Na là bà già kỹ tính các thứ ấy.
Nhưng mà Na thấy thực ra cái đấy nó rất là quan trọng, nó rất là văn minh và lịch sự ấy. Na không thích để cho người khác phải nhìn mình vì một cái gì mùi gì đó nó kỳ kỳ tỏa ra từ mình, trong khi mình rất là thông minh và xinh đẹp như thế này. Ai lại để cho cái chuyện còn con đấy làm cho mình mất tự tin hơn, đúng không? Đó, nên mọi người lưu ý nhá, đặc biệt là các bạn nam mà muốn đi tán gái. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem video đến phút cuối cùng. Đừng quên like và share video này và bấm nút quả chuông, cộng với nhấn nút subscribe kênh YouTube của Hana Giang Anh nếu đây là lần đầu tiên mà các bạn xem Hana trên YouTube. Chúc các bạn có một năm mới thật là vui vẻ, tràn đầy hạnh phúc và khỏe mạnh. Mọi người đừng quên là comment ở đây cái chủ đề tiếp theo mà các bạn muốn Hana làm để Hana có thể cân nhắc và phục vụ mọi người một cách tốt nhất. Bye bye!